Video mới ha, đang tới chuồng hươu cao cổ ha, đây hươu cao cổ đây, hươu cao cổ là loài thú cao nhất 5-6 mét, trọng lượng có thể đến 1.200 kg, da gồm đốm nâu cách nhau bởi những đường trắng, phân bổ ở Nam Sa mạc Sahara châu Phi. Sống thành đàn 10-20 ở hang mạc, thức ăn chủ yếu là lá cây, đọt non, sinh sản trưởng thành 4-5 tuổi, mang thai khoảng 15 tháng. Đó. Đây ha, hai chú ở vườn Thảo Cầm Viên. Rồi trời bắt đầu mưa nữa rồi. Cao ha. Mưa nữa rồi, tìm chỗ trú mưa thôi.